Này con, không phải con thức khuya do mất ngủ, chỉ là còn quá nhiều thứ để bận tâm, khiến con chẳng thể nào chợp mắt được. Cuộc sống, gia đình, tình cảm, bạn bè, công việc, mọi thứ làm con phiền não đến vô cùng. Nhưng thôi, chuyện gì đến cũng phải đến, thứ gì xảy ra cũng đã xảy ra. Sẽ chẳng khá được hơn nếu cứ nằm đó lo lắng, suy tư, đâu con. Tạm gác lại, nhìn thoáng mọi chuyện hơn chút và nghĩ tới những điều tích cực, sẽ làm con đỡ mệt mỏi hơn đấy. Ai cũng có nỗi khổ tâm riêng cả, vì cuộc đời này là bể khổ mà con. Đừng buồn phiền nhiều nữa con, nhắm mắt lại, nghỉ ngơi đi con, để ngày mai thức dậy có năng lượng mà tiếp tục chiến đấu với đời. Kiên cường lên con, và ngủ thật an con nhé. Hy vọng bản thân con sẽ bớt suy nghĩ đi một chút. Ngày có thể vui vẻ, đêm về lòng nhẹ tinh, không vướng bận điều gì. Mong bình yên sẽ luôn bên con.